Chương trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức hàng tuần kỳ thứ 241 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình tuần trước, chúng ta đã được nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về khái niệm và các nguyên nhân gây vô sinh ở nam giới. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức tuần này, chúng tôi mời quý vị tiếp tục nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về các phương pháp thăm khám và điều trị căn bệnh hiếm muộn này. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, trong chương trình tuần trước thì bác sĩ đã định nghĩa thế nào là vô sinh hiếm muộn ở nam giới và cái nguyên nhân dẫn đến cái vô sinh. Trong chương trình tuần này, xin bác sĩ có thể cho biết cái quá trình thăm khám một bệnh nhân bị vô sinh diễn ra như thế nào không ạ? Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên đã đặt một cái vấn đề hết sức là thiết thực. Thì đối với lại một bệnh nhân đến khám với chúng tôi vì vô sinh thì thứ nhất là chúng ta phải tạo một cái không gian nó mang cái tính chất riêng tư. Bởi vì cái bệnh vô sinh hiếm muộn này nó là một cái căn bệnh thầm kín mà cái người bệnh rất là khó lòng mà chia sẻ nếu mà trường hợp mà ở những cái môi trường nó không có được kín đáo, nó không có được thuận tiện. Bởi vì người ta rất là ngại chia sẻ những cái bệnh tình của mình cho những người khác ở xung quanh mà có thể họ biết được. Cho nên là họ chỉ muốn nói chuyện trực tiếp với bác sĩ, họ không muốn cho những cái người xung quanh có thể biết được cái bệnh tình của họ. Đây là một cái nét văn hóa nó mang cái tính chất đặc trưng của cái người Á Đông của chúng ta. Họ rất là e ngại khi mà phải thổ lộ những cái căn bệnh mà nó liên quan đến cái vấn đề sinh lý của nam giới. Cho nên là chúng tôi phải có một cái phòng nó mang cái tính chất riêng tư kín đáo và đòi hỏi cái người bác sĩ cũng phải rất là tế nhị. Thì người bệnh người ta mới sẵn lòng người ta chia sẻ những cái triệu chứng mà trong cái quá trình sinh hoạt tình dục mà người ta gặp phải, thưa Ngọc Quyên. Và cái bước đầu tiên trong một cái cuộc thăm khám một bệnh nhân vô sinh đó, thì chúng ta phải hỏi bệnh. Bởi vì hỏi bệnh, hỏi cái tiền sử bệnh là một cái điều hết sức quan trọng, là thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả. Thì trước tiên đó là chúng ta phải hỏi cái nghề nghiệp của người bệnh. Bởi vì Ngọc Quyên cũng như là tất cả quý vị khán thính giả biết là đối với lại người nam giới đó, khi mà họ làm việc ở trong những cái môi trường tiếp xúc với lại những cái chất độc hại, những cái hóa chất hoặc là ở cái môi trường nhiệt độ cao thì nó cũng ảnh hưởng tới vấn đề sản sinh tinh trùng ở nam giới. Bởi vì Ngọc Quyên biết rồi, cái tinh hoàn đó nó phải nằm ở cái vị trí ở trong bừu của cái người nam giới đó, nó là cái cơ quan duy nhất nó nằm bên ngoài cơ thể. Bởi vì cái tinh hoàn nó chỉ thực hiện đúng cái chức năng của nó thực hiện tốt cái chức năng của nó khi mà nó ở cái môi trường nhiệt độ từ 34 đến 35 độ thôi, thì nó mới thực hiện tốt cái chức năng sản sinh tinh trùng. Chứ còn khi mà nó gặp nhiệt độ cao thì nó lại không có thực hiện tốt cái chức năng sinh lý của nó được. Cho nên là cái vấn đề mình hỏi bệnh nghề nghiệp của người ta rất là quan trọng. Hoặc là những cái người mà người ta thường xuyên tiếp xúc với cái môi trường mà nó hay bị nhiễm các cái sóng điện từ đó Ngọc Quyên. Như là cái sóng điện thoại mình đây nó cũng ảnh hưởng Ngọc Quyên này. Cho nên là đối với lại những cái bạn nam mà cứ hay để điện thoại ở dưới cái túi quần mình đó, thì đó cũng là điều không tốt như Ngọc Quyên. Hoặc là những cái người mà thường xuyên tiếp xúc với tia X như là nhân viên ở trong phòng X quang chẳng hạn, thì đó cũng là một trong những cái nguyên nhân nó có thể gây ra cái hiện tượng vô sinh ở nam giới. Thì mình hỏi cái nghề nghiệp của người ta rất là quan trọng Ngọc Quyên. Vấn đề thứ hai nữa là mình hỏi về cái tiền sử sinh sản của họ. Trước đây họ đã từng có con hay chưa? Bởi vì nếu mà trường hợp mà trước đây họ đã có con rồi và bây giờ bẵng đi một thời gian họ không có con nữa thì đây gọi là vô sinh thứ phát, thưa Ngọc Quyên. Còn nếu mà từ lúc mà họ lập gia đình cho đến thời điểm hiện tại họ đi khám họ chưa từng sanh con bao giờ thì đây là vô sinh nguyên phát. Đấy. Thì tùy theo cái vô sinh nguyên phát hay thứ phát thì chúng tôi sẽ có những cái phương pháp điều trị nó khác nhau, thưa Ngọc Quyên. Rồi mình phải hỏi tới cái tần suất giao hợp và những cái sinh hoạt tình dục của người ta có bình thường hay không. Bởi vì như thế này là Ngọc Quyên, theo cái định nghĩa vô sinh đó, thì nếu mà một người mà lập gia đình trong vòng 12 tháng có sinh hoạt tình dục bình thường và không có áp dụng một cái biện pháp tránh thai nào mà không mang thai thì mình được xếp vào cái dạng là vô sinh hiếm muộn. Nhưng mà mình cũng phải lưu ý là đối với những người giả sử như là họ có gia đình, họ cưới vợ nhưng mà họ phải đi công tác xa, 3-4 tháng họ mới về một lần, có khi về một ngày, nửa ngày họ lại đi nữa. Cứ như vậy thì dù là 1 hay 2 năm
mà họ chưa có em bé thì mình cũng không có thể nào mình chẩn đoán người ta là vô sinh được Ngọc Quyên, bởi vì cái sinh hoạt tình dục người ta không có bình thường, tức là nó ngắt quãng như vậy và nó không có liên tục, thì cái trường hợp này cũng không phải là vô sinh Ngọc Quyên. Mình không có thể nào mà mình chỉ có căn cứ vào thời gian mà mình chẩn đoán người ta vô sinh được, còn phải căn cứ theo cái tần suất sinh hoạt tình dục của họ nữa. Kế tiếp nữa là chúng ta phải hỏi đến những cái lần chẩn đoán và điều trị trước đây. Họ đã có từng điều trị ở đâu chưa? Và họ đã có được một cái cơ sở y tế nào chẩn đoán là họ vô sinh hay chưa? Điều đó rất là quan trọng là thưa Ngọc Quyên. Dạ. Và những cái bệnh lây truyền qua đường tình dục. Trước đây họ đã từng bị những cái bệnh mà lây truyền qua đường tình dục hay không? Hoặc là những cái bệnh nhiễm trùng như là bị viêm tinh hoàng do quai bị, Ngọc Quyên. Thì Ngọc Quyên biết là nếu mà họ bị một người nam đó mà họ bị cái quai bị đó thì nó có thể để lại cái di chứng là nó teo tinh hoàn và nó đưa đến vô sinh, thưa Ngọc Quyên. Rồi mình hỏi tới những cái bệnh lý toàn thân của họ, như là họ có từng bị đái tháo đường hay không, có bị cao huyết áp hay không, và họ có những cái bệnh lý ngoại khoa mà trước đây họ đã từng can thiệp phẫu thuật vào cái vùng bẹn, vùng bìu của họ, thì đó cũng là một trong những cái nguyên nhân đưa đến vô sinh ở nam giới. Đó là cái bước đầu tiên của cái quá trình thăm khám, là cái bước hỏi bệnh. Dạ. Sau khi mà mình hỏi bệnh rồi đó thì mình mới tiến hành cái bước thứ hai là thăm khám lâm sàng. Có nghĩa là mình thăm khám cái bộ phận sinh dục của nam giới, là một cái việc làm hết sức quan trọng, chúng ta không thể bỏ qua được, như là cái tình trạng tinh hoàng nó có đủ tinh hoàng hay không, hay tinh hoàng ẩn đấy, rồi mình sờ xem là nó có những cái hiện tượng là bị giãn tĩnh mạch thần kinh hay không, rồi nó có những cái dị tật như là cong vẹn dương vật đấy, người ta cũng không có thể giao hợp được, hoặc là cái dị tật như là cái lỗ tiểu đóng thấp. Đó, Ngọc Quyên, những cái lỗ tiểu đóng thấp thì nhiều Quyên biết đó, thì giả sử như là đây là cái con cừu của người nam giới, đây là cái bìu đi, thì thay thế vì đó cái lỗ tiểu của người ta đó thì nó cũng là cái lỗ phóng tinh luôn, Ngọc Quyên. Bình thường thì nó nằm ở trên cái đầu, quy đầu này, nhưng mà nó dị tật đóng thấp, tức là nó có thể nằm ở dưới cái đường giữa này, nó nằm ở dài theo cái dọc theo cái thân nhân vật, thậm chí là nó nằm ở dưới cái đường giữa của bìu, hoặc là có khi nó nằm ở mãi cái dưới tầng sinh môn. Đó, thì nó cũng không có thể nào mà xuất tinh bình thường. Đấy là mình khám những cái hình dạng ở bên ngoài của dương vật. Thứ hai nữa là mình xem coi nó có những cái sự viêm nhiễm, những cái bệnh lý gì ở cái vùng bộ phận sinh dục của nam giới hay không. Sau khi mình tiến hành thăm khám cái bộ phận sinh dục ngoài thì mình mới tiến hành làm một số xét nghiệm cơ bản. Thì cái xét nghiệm đầu tay mà bắt buộc chúng ta phải làm đó là mình làm cái tinh dịch đồ. Thì như quý vị đã biết đó, làm tinh dịch đồ là một cái khâu để xác định là người nam đó có bị vô sinh hay không. Làm tinh dịch đồ đó có nghĩa là người ta lấy cái tinh dịch của người nam và người ta đi làm xét nghiệm để người ta xem coi là nó có đủ về số lượng tinh trùng, về chất lượng tinh trùng hay không. Thì đó gọi là tinh dịch đồ. Thì trước khi mà làm tinh dịch đồ thì người ta yêu cầu là cái người nam đó phải cử giao hợp từ 2 đến 7 ngày. Bởi vì nếu mà mình cử lâu quá thì cái tinh trùng nó già, nó cũng không có bảo đảm chất lượng. Hoặc là cái người nam đó mới có sinh hoạt tình dục tối hôm trước, rồi hôm sau chúng ta đi lấy tinh dịch để làm cái tinh dịch đồ thì nó cũng không đạt chất lượng, thưa Ngọc Quyên. Cho nên là trong các cái labo người ta quy định là cái tiêu chuẩn đó thì phải cử giao hợp từ 2 đến 7 ngày là tốt nhất, thưa Ngọc Quyên. Trong vòng từ 3 đến 5 ngày là đạt tiêu chuẩn. Và người ta cũng khuyên là ở trong các cái labo đó thì họ có những cái phòng để cho cái người nam đó tự kích thích để lấy cái tinh dịch để làm tinh trùng đồ. Có những trường hợp mà có thể vì một cái lý do nào đó mà người nam khó lấy tinh dịch tại cái labo thì cái trường hợp đó thì bắt buộc là phải cho cái lọ để cho cái người nam đó tự về nhà để mà tự lấy mẫu ở nhà. Thì cái việc này chúng tôi cũng không có khuyến khích, bởi vì nó sẽ không có đạt được cái chất lượng cũng như là cái thời gian từ lúc mà lấy mẫu cho đến lúc mà đem đến cái labo để cho các cái kỹ thuật viên người ta phân tích thì nó không có bảo đảm về thời gian, không có bảo đảm về môi trường nhiệt độ. Cho nên là tốt nhất thì phải lấy tinh dịch ngay trong phòng xét nghiệm. Và theo cái tiêu chuẩn chẩn đoán của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2010 đó, thì người ta quy định cái mẫu tinh trùng
mà đạt tiêu chuẩn đó thì nó phải đạt những cái vấn đề sau. Thứ nhất là về thể tích cái tinh dịch thì nó phải đạt cái thể tích là từ 1,5 ml trở lên, và cái độ pH của cái mẫu tinh dịch đó thì nó phải từ bằng tới trên 7,2. Cái đó là cái độ pH. Và cái mật độ tinh trùng thì nó đạt bằng hoặc trên 15 triệu trên 1 ml. Và tổng số tinh trùng trong một lần lấy mẫu thì nó phải bằng hoặc là trên 39 triệu tinh trùng. Độ di động nó thì nó phải bằng hoặc trên 32%. Ngoài ra còn một số những cái tiêu chuẩn khác như là cái tỷ lệ sống của tinh trùng thì nó phải bằng hoặc trên 58% thưa Ngọc Quyên. Rồi cái hình dạng của nó có bình thường hay không, thì cái hình dạng tinh trùng bình thường nó phải đạt bằng hoặc trên 4%. Và một số các cái tiêu chuẩn phụ khác thì ở đây là cái tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2010. Với những cái tiêu chuẩn mà tôi vừa nêu thì đây là một cái mẫu tinh trùng đạt tiêu chuẩn. Khi mà chúng ta đã có kết quả về tinh dịch đồ rồi đó, mà trong cái tinh dịch đó nó không có tinh trùng, hay là trước đây người ta còn gọi là vô tinh, Ngọc Quyên. Vô tinh nha Ngọc Quyên, chứ không phải là vô sinh. Vô sinh là không có con thôi, còn vô tinh đây là cái người nam nó không có tinh trùng thì người ta gọi là vô tinh. Thì khi mà làm tinh dịch đồ ra đó mà không có tinh trùng thì trước đây đó là bó tay, tức là phải chấp nhận không có con, hoặc là phải đi xin tinh trùng của người khác hiến tặng, chứ cái người nam đó là không có thể nào mà có con được. Thì trước đây đó. Còn bây giờ thì khi mà các cái kỹ thuật y học nó phát triển rồi, đặc biệt là từ lúc mà nó có cái phương pháp người ta gọi là micro TC, thì ngay cả khi mà mình xét nghiệm, mình làm tinh dịch đồ không có tinh trùng thì người ta vẫn còn hy vọng, thưa Ngọc Quyên. Thì đối với cái phương pháp micro TC này, tức là cái phương pháp vi phẫu, thì người ta sẽ tiến hành người ta mổ bằng một cái kỹ thuật gọi là vi phẫu, nó vô cùng nhỏ. Người ta lấy cái ống sinh tinh ở trong cái mào tinh đó Ngọc Quyên, và người ta mới tách ra để người ta tìm từng con tinh trùng ở trong đó. Thì đã có những cái trường hợp theo các cái nhà chuyên môn người ta báo cáo đó, có những cái trường hợp mà chỉ tìm thấy 1-2 con tinh trùng thôi, và người ta mới đem người ta trữ lại, và người ta phải mổ đến lần thứ 2, lần thứ 3, người ta thu thập đủ cái số lượng tinh trùng, và người ta mới đem vào trong một cái labo đó, và người ta thực hiện cái phương pháp gọi là IVF để người ta thụ tinh với trứng. Thì Ngọc Quyên thấy rằng từ khi mà có cái phương pháp micro TC này thì đối với lại một số trung tâm lớn như là ở Sài Gòn hay ở Hà Nội thì các cái nhà chuyên môn người ta đã làm những cái phương pháp này từ rất lâu rồi Ngọc Quyên. Cho nên là những cái bạn nam nào khi mà làm tinh dịch đồ mà chúng ta không có tinh trùng thì chúng ta vẫn còn cái hy vọng nhé Ngọc Quyên. Ngọc Quyên biết là những cái bác sĩ mà chuyên làm về cái phương pháp micro TC này đó thì người ta còn được mệnh danh là những kẻ đi săn lùng, đi tìm từng cái con tinh trùng một trong những cái ngõ ngách sâu thẳm nhất của người nam giới, tức là trong cái mào tinh, trong từng cái ống sinh tinh, để người ta bắt từng con một Ngọc Quyên. Thì đây là một cái phương pháp rất là tiến bộ, và nó cũng đem lại nhiều cái niềm hy vọng cho nam giới vô sinh. Cái xét nghiệm thứ hai nữa là xét nghiệm về nội tiết nha Ngọc Quyên. Thì thường là chúng tôi sẽ làm những cái xét nghiệm về nội tiết như là FSH, LH, testosterone để phát hiện những cái trường hợp suy sinh dục Ngọc Quyên. Một cái xét nghiệm nữa đó là cái xét nghiệm prolactin. Thì mình làm cái xét nghiệm prolactin này để mình tầm soát các cái bệnh lý thuộc về tuyến yên hoặc là tuyến giáp, như là u tuyến yên hoặc là suy giáp, thì nó cũng có cái hiện tượng tăng cái prolactin này Ngọc Quyên. Một số những cái xét nghiệm khác như là xét nghiệm cái kháng thể kháng tinh trùng, thì Ngọc Quyên biết là trong cơ thể của mình nó có cái hệ thống miễn dịch. Cái hệ thống miễn dịch này nó có nhiệm vụ là bảo vệ cơ thể của mình tránh những cái vi khuẩn lạ bên ngoài nó xâm nhập vào. Thì khi mà cái người nam mà đến cái tuổi dậy thì đó, thì lúc đó tinh trùng nó mới xuất hiện. Thì cái hệ thống miễn dịch của cái cơ thể người nó lại tưởng đâu là đó là một cái vi khuẩn lạ, một cái chất lạ ở bên ngoài nó xâm nhập vào cơ thể. Cho nên là cái hệ thống miễn dịch này nó không nhận ra đó là tinh trùng, mà nó chỉ nhận ra đây là một cái vi khuẩn lạ nó xâm nhập vào. Cho nên là cái hệ thống miễn dịch này nó tiêu diệt toàn bộ những cái tinh trùng mà cái tinh hoàng của người nam ấy, nó sản sinh ra tới đâu thì nó tiêu diệt hết tới đó. Thì đây là một cái trường hợp mà vô sinh do kháng thể nó kháng tinh trùng.
Cái trường hợp này thì nó cũng rất là hiếm gặp thôi, nhưng mà chúng ta vẫn phải tầm soát thưa Ngọc Quyên. Và một cái xét nghiệm nữa không thể thiếu đó là xét nghiệm về di truyền học Ngọc Quyên, tức là chúng ta xét nghiệm về nhiễm sắc thể này, rồi xét nghiệm về gen để đánh giá cái mức độ rối loạn về nhiễm sắc thể hoặc là rối loạn về gen di truyền thưa Ngọc Quyên. Đó là những cái xét nghiệm cơ bản mà một người vô sinh đến thì các bác sĩ phải làm những cái xét nghiệm như vậy. Ngoài ra thì người ta còn phải làm về cái hình ảnh học nữa, có nghĩa là chúng ta phải siêu âm tinh hoàn, siêu âm hệ tiết niệu để xem coi nó có những cái bất thường về tinh hoàn, về màu tinh, về tĩnh mạch thần tinh hay là cái kích thước của tinh hoàn Ngọc Quyên. Người ta cũng còn chụp cái ống dẫn tinh nữa, tức là người ta bơm cái chất cản quang vào cái ống dẫn tinh. Thì nếu mà cái thuốc cản quang nó dừng lại ở cái vị trí nào thì có nghĩa là nó bị bít tắc ngay ở chỗ đó Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết các phương pháp để điều trị hiếm muộn ạ. Hiện nay thì có 3 cái phương pháp điều trị hiếm muộn cơ bản, đó là điều trị nội khoa, thứ hai là điều trị ngoại khoa và thứ ba là các cái biện pháp hỗ trợ sinh sản. Thì hầu hết các cái trường hợp vô sinh đó, thì chúng ta đều có thể điều trị bằng nội khoa được. Tức là nếu có rối loạn nội tiết thì chúng ta điều chỉnh nội tiết, hoặc là cái chất lượng tinh trùng nó không có đạt thì người ta sẽ cải thiện cái chất lượng tinh trùng, giúp cho cái quá trình mang thai nó được thuận lợi hơn. Thứ hai là phương pháp điều trị ngoại khoa Ngọc Quyên. Thì đối với các cái trường hợp vô sinh mà nó có những cái dị tật về bộ phận sinh dục ngoài thì người ta có thể chỉnh lại những cái tật như là cong vẹo, hay là người ta điều chỉnh lại những cái tật lỗ tiểu đóng thấp chẳng hạn, hoặc là nó bị tắc cái ống dẫn tinh do bị tai nạn chẳng hạn, hoặc là do những cái phẫu thuật ở cái vùng biểu bẹn đó nó làm cho tắc cái ống dẫn tinh thì người ta cũng có dùng cái phương pháp ngoại khoa để người ta xử lý. Và Ngọc Quyên biết là hiện nay đó thì cũng có một số những cái người đàn ông mà trước đây người ta đã triệt sản rồi đó Ngọc Quyên, tức là người ta thắt cái ống dẫn tinh rồi, mà vì một cái lý do nào đó ngày nay người ta muốn có con lại thì các bác sĩ cũng nối cái ống dẫn tinh đó lại. Và đó cũng là một cái phương pháp để giúp cho cái người đàn ông mà trước đây họ đã từng triệt sản thì họ cũng có cái cơ may để họ có con lại thưa Ngọc Quyên. Thứ ba là các cái kỹ thuật hỗ trợ sinh sản. Thứ nhất là người ta bơm tinh trùng trực tiếp vào cái buồng tử cung thưa Ngọc Quyên. Thì đối với cái phương pháp này nó áp dụng cho những cái người mà có tinh trùng nhưng mà tinh trùng số lượng ít hoặc là tinh trùng yếu. Thì tinh trùng sau khi mà người ta được lọc rửa rồi đó thì người ta bơm trực tiếp vào trong cái buồng tử cung. Thì cái tỷ lệ này thì nó thành công rất là thấp thưa Ngọc Quyên. Nó chỉ độ khoảng chừng 12 đến 20% thôi. Tuy nhiên thì cái phương pháp này thì nó lại ít tốn kém nhất. Cái phương pháp thứ hai là tiêm tinh trùng trực tiếp vào cái bào tương của noãn. Cái phương pháp này người ta gọi là cái phương pháp ICSI, có nghĩa là cái tinh trùng nó được bơm thẳng vào trứng luôn. Cái tỷ lệ thành công của cái phương pháp này thì nó cao hơn là cái tỷ lệ mà bơm tinh trùng trực tiếp vào buồng tử cung. Tỷ lệ thành công của nó khoảng 30 đến 40%. Nhưng mà Ngọc Quyên biết là cái phương pháp mà bơm tiêm tinh trùng trực tiếp vào cái noãn bào tương của trứng đó thì nó lại hay để lại cái nguy cơ dị tật cho thai nhi. Hiện nay cái phương pháp này cũng ít được các cái trung tâm điều trị hiếm muộn người ta sử dụng cái phương pháp này. Và cái phương pháp cuối cùng là cái phương pháp IVF, tức là thụ tinh trong ống nghiệm. Mặc dù là cái phương pháp này đó thì cái chi phí nó rất là cao, rất là mắc tiền Ngọc Quyên, nhưng mà cái tỷ lệ thành công của nó cũng cao. Tuy nhiên không phải là ai đến thì các cái trung tâm hiếm muộn người ta cũng làm cái phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm đầu tiên đâu, mà người ta sử dụng những cái phương pháp như nội khoa, rồi điều trị những cái nguyên nhân của nó thì người ta can thiệp bằng ngoại khoa. Khi nào mà tất cả những cái phương pháp đó thất bại thì người ta mới áp dụng cái phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm. Ngoài các phương pháp mà can thiệp trên thì còn các cách nào để điều trị hỗ trợ cho bệnh nhân không ạ? Có những cái phương pháp hỗ trợ như là mình sử dụng các cái loại thực phẩm hỗ trợ cho cái sự sản sinh tinh trùng nó được thuận lợi hơn, như là chúng ta sử dụng những cái thực phẩm có nhiều chất kẽm nè, rồi các cái loại thịt màu đỏ nè, như là cá hồi, trứng, gan động vật. Nó cũng có nhiều các cái loại vitamin như vitamin E hoặc là các cái chất kẽm, nó tốt cho cái việc sản sinh tinh trùng, nó giúp cho cải thiện về số lượng và chất lượng của tinh trùng nữa Ngọc Quyên. Ngoài ra thì cũng phải hạn chế bia rượu thuốc lá,
mình thực hiện cái nếp sống lành mạnh, giúp cho người nam có một cái sức khỏe toàn diện, từ đó nó cũng nâng cao cái chất lượng và số lượng của tinh trùng lên, giúp cho cái quá trình mang thai nó được thuận lợi hơn, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Vậy là tôi vừa trình bày với quý vị về các cái phương pháp thăm khám lâm sàng, các cái xét nghiệm cận lâm sàng, các cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh và những cái phương pháp để điều trị vô sinh hiếm muộn hiện nay. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các bước thăm khám và xét nghiệm cận lâm sàng khi thăm khám một bệnh nhân vô sinh ở nam giới. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.